Dạ vâng, chắc là em xin được phép bắt đầu chương trình luôn ạ. Nếu trong suốt quá trình diễn ra hội thảo, nếu như mà anh chị gặp bất kỳ vấn đề gì về âm thanh hay là hình ảnh thì anh chị cứ vui lòng raise hand hoặc là để lại tin nhắn trong phần chat để các bạn kỹ thuật có thể hỗ trợ cho mình được tốt nhất ạ. Kính chào tất cả các quý anh chị nhà đầu tư. Em là Vũ Phượng, em là chuyên viên tư vấn các chương trình di trú và quốc tịch của công ty Portico Bridge. Và lời đầu tiên thì em xin phép được thay mặt công ty gửi lời cảm ơn đến tất cả các anh chị mình đã dành thời gian để tham dự cái buổi hội thảo quốc tịch thứ 2 đến Mỹ và châu Âu thoải mái do công ty Portico Bridge tổ chức vào buổi chiều ngày hôm nay. Thì như anh chị cũng có thể thấy là hiện tại là trên tay Phượng đang là cuốn hộ chiếu màu xanh lá cây, hộ chiếu của Việt Nam. Phượng chắc hẳn rằng là tất cả các anh chị mình đang tham dự cái webinar ngày hôm nay thì ai trong anh chị cũng đang sở hữu cuốn hộ chiếu này, đúng không ạ? Và cái mục đích chính của webinar ngày hôm nay đó chính là chia sẻ đến quý anh chị cái làm thế nào để chúng ta có thể sở hữu được một cuốn hộ chiếu quyền lực thứ 2 với những cái lợi ích vô cùng đặc biệt. Đầu tiên phải kể đến là tự do đi lại các quốc gia mà không bị giới hạn. Bên cạnh đó là được xem như là một cái phương án backup trong tương lai cho gia đình anh chị và cũng như là bảo vệ cái khối tài sản của anh chị tại quốc gia sở tại. Thì thật sự là hộ chiếu thứ 2, hộ chiếu Grenada có mang lại cho anh chị nhiều lợi ích như vậy không? Thì anh chị hãy cố gắng ở lại đến cuối webinar ngày hôm nay để có câu trả lời chính xác nhất nhé. Dạ vâng, và buổi webinar ngày hôm nay sẽ bao gồm 3 phần nội dung chính như sau. Đầu tiên thì sẽ giới thiệu đôi nét về công ty Portico Bridge. Tiếp theo phần thứ 2 thì ngài Trafford đến quý anh chị những cái thông tin vô cùng hữu ích và thú vị liên quan đến đất nước Grenada cũng như chương trình CBI. Và phần thứ 3 thì ngài Trafford sẽ giới thiệu đến anh chị các dự án Schengen là một trong những cái dự án an toàn và tốt nhất hiện nay để anh chị có thể đầu tư và sở hữu hộ chiếu của Grenada. Và cuối cùng sẽ là phần Q&A thì công ty Portico Bridge sẽ ngồi lại để giải đáp tất cả những cái thắc mắc của anh chị liên quan đến chương trình. Yes, good afternoon, Mr. Trafford. Can you please introduce about Portico Bridge and about yourself? Most definitely. Good afternoon. Welcome and thank you everybody for finding the time this afternoon to join us during this webinar. Dạ vâng ạ, và xin chào quý nhà đầu tư và rất là cảm ơn quý nhà đầu tư đã dành thời gian buổi chiều ngày hôm nay để tham gia hội thảo cùng công ty chúng tôi. A short introduction about myself. My name is Trafford Busuttil. I am co-founder and CEO of Portico Bridge. Và giới thiệu qua về bản thân tôi thì tôi tên là Trafford Busuttil và tôi là nhà đồng sáng lập cũng như là CEO của công ty Portico. My background is from international real estate investment and development sector with more than 35 years experience in this industry. Và cái background của tôi là tôi đã có hơn 35 năm làm việc trong lĩnh vực đầu tư bất động sản quốc tế. Over these years, I've had the honor and the pleasure to work in many countries such as Portugal, Cyprus, Malta, China, and now in Vietnam. Và trong hơn 40 năm sự nghiệp của mình thì tôi đã kinh doanh khắp toàn cầu và tôi đã từng trải qua các nước như là Bồ Đào Nha, Singapore, Trung Quốc, Sip cũng như là Việt Nam. And during these 13 years of mine in the immigration industry, I have helped thousands of high net worth individuals secure and protect their wealth to guarantee a better future for their children. Vâng, và tôi đã dành 13 năm để nghiên cứu cái lĩnh vực là đầu tư định cư nước ngoài và đã giúp hàng nghìn gia đình là đầu tư định cư thành công. So before we start to talk about today's topic, the first thing I would like to talk about is how we can obtain a passport. Và trước khi mà chúng ta đi vào cái vấn đề chính ngày hôm nay, tôi muốn giới thiệu qua sơ qua là những cái cách mà làm sao chúng ta có thể có được một cái cuốn hộ chiếu. There are 5 ways how we can obtain a passport. One of them is by birth, which is we all obtain a passport by birth. The other one is by ancestry. If our grandparents were, I don't know, from the United States, then we could possibly apply for a passport from the United States. Vâng, và thì mình sẽ có 5 cái cách thông thường để mà lấy được cái quyền công dân hay cái quốc tịch của một đất nước. Thì đầu tiên là sẽ là theo bẩm sinh, tức là lúc mình sinh ra trên cái lãnh thổ đó thì mình là công dân của nước đó. Hai là theo tổ tiên ông bà của mình quốc tịch gì thì con cái sẽ theo quốc tịch đó. Và cái bước thứ 3 là mình có thể là nhập tịch nếu mà mình không có cái quốc tịch mà mình mong muốn.
The third one is by naturalization. Another one would be by gaining a passport through exceptional talent. But the one we are going to look at today, which is the fastest one of them all, is by gaining citizenship by investment. Và cũng có thêm một con đường nữa là thông qua những cái tài năng đặc biệt để có thể đóng góp cho chính phủ thì người đó cũng sẽ được là vinh dự sẽ vinh danh một cái quốc tịch. Và cái bước cuối cùng mà cũng là cái con đường tắt nhanh nhất cho quý nhà đầu tư, đó là mình có thể đầu tư để mà nhận quốc tịch. You might ask, but why do I need another passport? Và sẽ có rất nhiều quý nhà đầu tư là sẽ băn khoăn là tại sao mà mình sẽ cần một cái quốc tịch thứ hai. In my opinion, there are two main reasons. One of them is to guarantee a better future for your children, and the second one is wealth protection. Thì trong cái kinh nghiệm hơn 40 năm kinh doanh khắp thế giới của tôi thì tôi đưa ra ý kiến đó là cái quốc tịch thứ hai rất là hữu ích cho cái việc là bảo vệ được cái tương lai tốt đẹp cho con cái của quý nhà đầu tư, cũng như là góp phần bảo vệ được cái tài sản của bản thân mình. All successful business people like ourselves want our wealth to be passed on to our future generations. This is our purpose in life. Và tất cả những cái doanh nhân thành công như tôi và quý nhà đầu tư thì đều mong muốn là tài sản của mình sẽ được giữ gìn và bảo vệ cho thế hệ con cháu ngày sau. Đó chính là cái nỗ lực của chúng ta để mà phấn đấu trong cuộc đời. Today we'll take the first step together on this journey to find out how we could obtain second citizenship. Vì vậy nên tôi rất muốn cùng đi với quý nhà đầu tư trên cái hành trình để mà tìm ra cái cách làm sao để mà bảo vệ được tài sản cũng như là con cháu của mình. We are taught that we live in a connected, borderless world. Và báo chí và phương tiện truyền thông thì luôn nói là chúng ta đang sống trong một thế giới phẳng không hề có biên giới. But this might be through the internet. Nhưng mà tất cả đều chỉ là trên truyền thông mà thôi, chứ còn nó không phải là điều thực tế. But when we come to facts, we are looking at a totally different story. Và trong cái hiện thực thì khi mà quý vị kinh doanh và đi lại khắp nơi thì chúng ta nhìn thấy một cái sự thực hoàn toàn khác. It is a fact that not all passports are equal. Đó là những người Việt Nam thì nhận ra là không phải cuốn hộ chiếu nào cũng bình đẳng như nhau. My passport for my country takes me to 180 countries visa free, including the United States of America. Vâng, như cuốn hộ chiếu passport của ngài Trafford thì ngài có thể đi khắp thế giới 180 quốc gia, kể cả Mỹ, mà không cần xin visa. It's a fact that certain passports are not as strong as others. Nhưng mà bên cạnh đó thì có một cái số cuốn hộ chiếu thì nó không có được cái quyền lực như vậy và nó không đưa được cái sự tự do cho quý nhà đầu tư. It's a fact, and this is common to everybody, that having one passport restricts the growth of our business and the protection of our wealth. Và nếu mà quý nhà đầu tư chỉ sở hữu duy nhất một cuốn hộ chiếu thôi thì nó giới hạn rất là nhiều trong cái công việc kinh doanh cũng như là sự tự do trong cuộc đời của mình. This is a mammoth challenge all business people like ourselves face. Vâng, và doanh nhân thì thường sẽ nhận ra những cái thách thức, những cái giới hạn này rất là rõ. However, there is a solution. Nhưng mà tất nhiên thì mọi vấn đề đều sẽ có giải pháp. Citizenship by investment. Đó là chúng ta có thể đạt được quốc tịch thông qua đầu tư định cư. Today we are one step closer to a truly borderless world. Và tất cả những quý nhà đầu tư ngày hôm nay thì chúng ta chỉ cách một bước chân thôi để mình có thể đạt tới một cái quốc gia, một cái thế giới không có biên giới. And COVID worldwide has shown and proven to us the importance of having second citizenship, giving us flexibility of mobility. Và cũng như là cái đợt đại dịch vừa qua thì chúng ta mới thấm thía được là cái quyền tự do đi lại nó quan trọng như thế nào, cũng như là cái tấm hộ chiếu quyền lực có thể giúp chúng ta thoát khỏi cái vùng dịch như thế nào. But now as global citizens, we all have to understand that governments have to pay this massive bill that COVID they are faced with.
Vâng, và cái đại dịch nó càn quét cả thế giới và rất là nhiều quốc gia thì bây giờ đang rơi vào biển lở. And what way or easiest way to get this money? Tax the rich people. Và cái mà điều dễ dàng nhất để mà bây giờ những cái chính phủ vỡ nợ có thể thu hồi thêm được ngân sách đó là người ta sẽ tăng mức thuế lên trên những cái tài sản giàu có của quý nhà đầu tư. So citizenship by investment is a mobility method, but it's also a wealth protection tool. Thì chúng ta nhìn thấy những cái rủi ro ở trong tương lai, nên là cái chương trình quốc tịch đầu tư không những là cái giải pháp cho con cháu chúng ta mà còn là cái giải pháp hiện tại cho chúng ta để đối mặt với cái khoảng thời gian sắp tới sau đại dịch. In total, there are 16 countries worldwide that offer citizenship by investment. Và hiện tại theo tôi nghiên cứu thì trên toàn cầu là có khoảng 16 quốc gia đang có cái chương trình là đầu tư định cư để lấy quốc tịch. Today we will talk about one, which is Grenada, which in my opinion is a top tier choice. Và chúng tôi thì phải sàng lọc kỹ càng và so sánh và chọn ra được cái chương trình Grenada mà theo cái kinh nghiệm định cư của tôi thì là một trong cái chương trình nổi bật nhất. So let us make a smart move together. Thì vì vậy tôi rất là mong muốn là các quý nhà đầu tư sẽ cùng đi những cái bước đầu tư định cư thông minh cùng chúng tôi. Grenada is a small island in the Caribbean. It's very close to Venezuela, and it's called the Isle of Spices. Và Grenada là một cái hòn đảo rất là xinh đẹp và người ta thường gọi nó là hòn đảo gia vị. But I will not talk much about the country because you don't even need to visit the country to obtain a passport of Grenada. Và cái quốc đảo Grenada mà nằm ở Caribbean này rất là xinh đẹp, nhưng mà tôi cũng không cần phải giới thiệu chi tiết nhiều vì ở trên báo chí truyền thông cũng có rất là nhiều thông tin, cũng như là quý nhà đầu tư hoàn toàn không cần phải tới Grenada để mà mình có được cái quốc tịch của quốc gia này. Let us see some top reasons why the Grenadian Citizenship by Investment Program is one of the best programs available on the market. Và tôi muốn đưa ra những cái lý do mà vì sao quý nhà đầu tư Việt Nam, những cái doanh nhân Việt Nam thì nên có cái quốc tịch của Grenada. The first one being that it gives you greater freedom, greater mobility. It opens a new door. You can go to 144 destinations worldwide visa free. Và khi mà mình sở hữu được cái hộ chiếu Grenada trên tay rồi thì mình rõ ràng là có toàn quyền tự do để đi lại toàn cầu khắp thế giới với hơn 144 quốc gia không yêu cầu visa, hoặc là mình có thể đặt visa online khi nhập cảnh. But what's important about Grenada is that the countries that you can visit visa free are all good and effective countries to do business. Và cái điểm mà nó nổi trội của cái quốc tịch Grenada này là những cái đất nước ở trong cái danh sách mà Grenada được đến tự do không visa thì đều là những cái nước quan trọng, cần thiết cho cái công việc kinh doanh toàn cầu. You can go to China visa free, Hong Kong, Singapore, all the Schengen area, the United Kingdom. Và quý nhà đầu tư thì có thể đi tới tự do như kiểu là những đất nước như Trung Quốc, mà người Việt Nam mình rất là cần giao thương mà không hề có visa miễn phí ở Trung Quốc, thì mình có thể dùng quốc tịch Grenada để vào Trung Quốc không cần xin visa, cũng như là Hồng Kông, Brazil, nước Anh, khối Schengen. It also accommodates large families. Và Grenada thì rất là phù hợp với những cái gia đình lớn, số lượng thành viên đông. So in the application, you can include your dependent children up to the age of 30. Và trong cái hồ sơ quốc tịch Grenada của mình thì mình có thể đính kèm mang theo con cái của mình từ 18 cũng như là anh chị em từ 18 tuổi trở lên. Parents and grandparents of both the main applicant and the spouse. Và ông bà cũng như cha mẹ của vợ hoặc chồng thì cũng đều được đính kèm trong hồ sơ. And if you have any unmarried siblings over the age of 18, these can also be included in the application for citizenship. Và không những là mình có thể đưa con cái mà dưới 30 tuổi đi cùng hồ sơ, mà anh chị em ruột của mình từ 18 tuổi trở lên mà chưa kết hôn cũng như là chưa có con thì cũng được đính kèm trong hồ sơ luôn. The application process is very straightforward.
Và một cái điểm hay của cái quốc tịch Grenada nữa là cái quy trình hồ sơ của nó vô cùng là đơn giản và rõ ràng. And one important point is during the Grenadian citizenship application process, you are not asked to prove the source of wealth, but only the source of funds to either if you purchase the property or you donate to the National Transformational Fund. Một cái điểm rất là hay mà dễ dàng mà vì sao Việt Nam nên chọn cái quốc tịch Grenada đó là nó đơn giản hơn so với những cái chương trình định cư Mỹ hay gì đồ, là nó không bắt mình phải chứng minh cái nguồn tài sản mà chỉ cần chứng minh cái nguồn tiền mà mình sử dụng để đầu tư mua quốc tịch thôi ạ. It is also very convenient for the applicants because there's no residence requirement in Grenada. Và một điểm rất là thuận tiện cho nhà đầu tư đó là để mà đạt được quốc tịch Grenada, người ta cũng không yêu cầu mình là phải sang Grenada cư trú bất kỳ một ngày nào. You do not need to travel to Grenada to collect your passport and take your oath of allegiance. Và mình cũng không cần phải bay sang Grenada để nhận quốc tịch hay là để tuyên thệ, mà toàn bộ sẽ được gửi về Việt Nam. There's no language test. Và cũng không yêu cầu trình độ ngoại ngữ. But to me, the most important part is that Grenada does not tax income sourced outside of Grenada. Và với tôi thì điều quan trọng nhất với tư cách là một doanh nhân đó là Grenada thì không đánh thuế thu nhập nếu mà cái khoản thu nhập đó nằm phát sinh ngoài Grenada. So the country is tax friendly. Nên là đây có thể coi là một thiên đường thuế. Another very important point is that Grenadian citizens can open a bank account in Grenada in either the US dollar or the local currency. Và một cái điểm rất là cần phải nhấn mạnh đó là nhà đầu tư thì có thể có quyền là mở tài khoản ngân hàng đứng tên mình ở Grenada hoặc là dưới đồng tiền là USD hoặc là dưới đồng nội tệ của Grenada. So this is very good as well for people who want to have a plan B with regards to wealth protection. Và đây chính là một cái giải pháp hoàn hảo, một cái kế hoạch B để mà bảo vệ tài sản cũng như là tương lai của chúng ta. For those of you who would be interested to send your children to one of the best medical universities in the region, Grenada is proud to have the St. George's University. Và cho những gia đình mà thế hệ con cái của mình có một ước mơ y khoa thì Grenada có một trong những trường y nổi tiếng thế giới là trường đại học St. George. Also, what is very important is that the Grenadian due diligence process to approve applicants is a very good, secure system. Và cái chương trình để mà thẩm định của Grenada trước khi mà cấp quốc tịch thì là một ba cái bước thẩm định vô cùng là rõ ràng và an toàn để mà bảo vệ quý nhà đầu tư. So this protects the jurisdiction from accepting the wrong applicants to become Grenadian citizen. Thì cái quy trình thẩm định chặt chẽ trước khi mà chấp nhận hồ sơ nhập tịch Grenada thì sẽ góp phần là bảo vệ quý nhà đầu tư để mà mình có thể ở trong một cái môi trường với những cái công dân mà đều là hoàn hảo, thân thiện và tuân thủ luật pháp luật như mình. And in this way, the jurisdiction protects the honest citizens who have applied for Grenadian citizenship. Và vì cái quá trình thẩm định chặt chẽ này của chính phủ thì rõ ràng nó sẽ bảo vệ quyền lợi cho những cái nhà đầu tư với cái mục đích rõ ràng, minh bạch. The next slide to me is very important because this citizenship is inheritable. Và một điểm hay nữa là cái quốc tịch của Grenada là có tính chất là kế thừa cho thế hệ con cháu mai sau. So in this case, you are not only protecting your first generation, your children, but also their children. Vì vậy nên chúng ta không những là mình đính kèm con cái của mình vào hồ sơ mà mình còn có thể là để lại như một cái di sản thừa kế cho các thế hệ mai sau của mình cái quốc tịch. But now let us see the doors that Grenadian citizenship opens as well. Và không những là bên cạnh những cái cơ hội vượt trội mà Grenada còn mở ra rất là nhiều cái cánh cửa cơ hội khác cho quý nhà đầu tư nữa. Grenada is an E2 treaty country. Thì
Grenada là một quốc gia rất là ngoại giao, rất là hoàn hảo và nằm trong cái khối hiệp định E2 với Mỹ. And it's important to understand that Vietnam is not an E2 treaty country. Và Việt Nam của mình thì sau bao nhiêu năm quan hệ ngoại giao với Mỹ thì vẫn chưa được nằm trong cái khối hiệp định E2 ạ. So what is E2, the US E2 visa? Thì nói thêm về cái visa E2 của Mỹ. It is a non-immigrant visa. Visa E2 là visa được cấp dưới dạng là doanh nhân, không phải là với mục đích định cư. That allows anybody that invests in a business in the United States to get a 5-year residency permit. Vâng, và cái thị thực E2 này thì có hiệu lực trong 5 năm cho những cái quý nhà đầu tư mà đầu tư vào một cái doanh nghiệp kinh doanh ở Mỹ và nó có thời hạn 5 năm liên tục. And this visa is renewed every 5 years as long as the business is still in operation. Và với chiếc visa E2 này thì quý nhà đầu tư hoàn toàn có thể là đến Mỹ để kinh doanh, sinh sống, và visa sau khi mà hết hạn 5 năm thì mình có quyền là gia hạn thêm 5 năm nữa. So any Vietnamese national who wants to achieve a US E2 visa would first have to become a Grenadian citizen. Then, once they are a Grenadian citizen, they can apply for the E2 visa to the United States. Và với những quý nhà đầu tư Việt Nam mà muốn thực hiện một cái giấc mơ Mỹ nhanh chóng thì cái con đường để mà mình có thể đạt được đó là mình lấy quốc tịch của Grenada là trong 4 đến 5 tháng là xong rồi, và tầm 2 đến 3 tháng nữa sau đó là mình đã qua được Mỹ rồi ạ. Now, how could you gain Grenadian citizenship? Vậy thì cái cách mà mình đạt được cái quốc tịch Grenada này thì như thế nào? There are two main ways. One of them is to donate $150,000 US dollars, which are non-refundable, to the National Transformational Fund of Grenada. Thì sẽ có hai con đường để mà mình nộp đơn xin quốc tịch Grenada. Thì cách đầu tiên là mình sẽ đóng góp không hoàn lại cho chính phủ một khoản từ 150.000 USD. And the second one is by investing in a government-approved project. Và cách thứ hai là mình có thể đầu tư vào một cái dự án bất động sản mà đã được chấp thuận từ chính phủ Grenada. Now, the investment level is $350,000 US dollars for a wholly owned property. Và sẽ có hai mức lựa chọn nếu mà quý nhà đầu tư muốn sở hữu riêng biệt một cái bất động sản, một cái villa ở Grenada, thì cái mức giá trị nó sẽ từ 350.000 đô trở lên. But the law of Grenada also allows shared ownership, and then the level of investment is reduced drastically down to $220,000 US dollars. Hoặc là chính phủ Grenada cũng cho phép quý nhà đầu tư sở hữu cổ phần ở trong một cái dự án bất động sản, và theo cái hình thức là sở hữu cổ phần này thì cái mức đầu tư sẽ là từ 220.000 USD thôi, thì nó sẽ rẻ hơn. It's very important to note that the holding period for the property, if you invest in property, is 5 years. After 5 years, you can sell your share in the property, or if you bought a wholly owned property, you can sell the property. Và có một điểm cần phải lưu ý ở đây là chính phủ Grenada sẽ yêu cầu quý nhà đầu tư giữ cổ phần của mình hoặc là cái bất động sản đó trong vòng 5 năm liên tục. Và sau 5 năm liên tục thì mình đã thỏa đủ điều kiện thì mình có thể là mình bán lại cổ phần hoặc là mình bán lại bất động sản nếu mà mình không muốn sở hữu nữa. At Portico Bridge, we are proud that we work only with reputable, secure, safe, solid property developers. Và tại tập đoàn di trú Portico thì chúng tôi rất là tự hào cũng như là rất là cẩn thận trong cái việc là sàng lọc và lựa chọn những cái chủ đầu tư để làm sao mang đến những cái sản phẩm tốt, giá trị cũng như là uy tín cho khách hàng. And one of the developments that we represent, which is Silver Sands, is, in our opinion, one of the safest and securest developments on the island. Và với hơn 35 năm trong cái ngành bất động sản thì tôi đã sàng lọc và chúng tôi rất là hân hạnh được giới thiệu cái dự án Silver Sands từ cái nhà đầu tư Aura Caribbean, mà theo đánh giá cá nhân của tôi là một trong cái dự án mà an toàn nhất cũng như là hiệu quả nhất cho cái chương trình này. Apart from the fact that they offer a fantastic refund offer, that after 5 years
they will refund the $220,000 that you invested with them. Vâng, và cái đặc điểm của cái dự án này nó an toàn, vững mạnh về tài chính và đưa ra một cái đề nghị rất là hấp dẫn cho quý nhà đầu tư là sẽ mua lại 100% cái cổ phần hoặc là cái bất động sản của nhà đầu tư sở hữu sau 5 năm yêu cầu của chính phủ. So why do we believe that oral developments is a safe, secure investment? Vâng, và trên thị trường bất động sản thì không phải là dự án nào nó cũng an toàn và là cái độ rủi ro nó cũng như nhau được. The first one is because they are the only CBI approved development that already own and operate a hotel in Grenada today, this minute, now. Và cái điểm duy nhất và nổi bật của cái dự án này đó là đây là cái dự án duy nhất trên thị trường Grenada hiện nay mà nó thỏa mãn cái chương trình đầu tư định cư của Grenada và đã được xây dựng xong, hoàn thiện và đưa vào hoạt động rồi. The second reason is that the people behind Aura Caribbean is Aura International, which is one of the sons of the Sawiris family, which are listed as one of the richest families in the world, and they are on the Forbes billionaires list. Và cái đặc điểm nữa là chủ đầu tư của cái dự án Aura này là có một cái gia thế vô cùng là khổng lồ ạ. Đó là cái gia tộc mà giàu nhất cái vùng Trung Đông và được liệt kê vào danh sách tỷ phú ở trong tạp chí Forbes. This company does not only have or has not only developed properties in Grenada, but they have developments in Greece, in Cyprus, in Egypt, and they have been in this industry for many, many years. Vâng, và đế chế bất động sản Aura thì không những là chỉ đầu tư mỗi dự án ở Grenada mà cái danh mục đầu tư của người ta nằm khắp nơi, trải dài từ Hy Lạp, từ Ship, từ Ai Cập, từ Pakistan, trên toàn thế giới, rất là nhiều dự án khách sạn 5 sao khổng lồ. The first hotel under their own brand, because the Silver Sands brand is an Aura Caribbean, an Aura International brand, sorry. Và Silver Sands, cái dự án này là một cái dự án hàng đầu của Aura để mà nhằm thu hút được cái khoảng cách giữa cái bất động sản hạng sang cũng như là những cái villa cư trú lâu dài độc quyền. The first hotel in Grenada is Silver Sands Origin. Và cái khách sạn đầu tiên ở Grenada mà là cái Silver Sands Origin phát hiện bởi cái tập đoàn Aura này. This is a 5-star hotel built and operational in Grenada. Và cái dự án này là một cái dự án khách sạn 5 sao hoàn toàn được xây dựng cũng như là vận hành bởi tập đoàn Aura. But they also had plans to build another 2 hotels on the island. Và cái thị trường Grenada nó hot đến nỗi mà bây giờ tập đoàn này đã tìm thấy tiềm năng và cơ hội để mà lên kế hoạch xây dựng tiếp 2 cái khách sạn 5 sao nằm bên cạnh nhau. One of them is Silver Sands Legacy. Thì cái dự án tiếp theo mà bên Aura sắp xây đó là Silver Sands Legacy. Anna, can you change the slide, please? Which encompasses 7 acres on former Mount Simeon Beach. Và dự án Silver Sands Legacy này thì bao gồm là 7 cái mẫu đất hecta nằm trải dài trên cái vùng biển Caribbean xinh đẹp. But today I'm here to talk to you about beach houses by Silver Sands. Nhưng mà hôm nay thì tôi đưa đến cho quý nhà đầu tư một cái dự án mà ấn tượng hơn nữa, đó là dự án Beach House của Silver Sands. This is a luxury boutique hotel. Và cái dự án này được thiết kế theo cái phong thái là một cái khách sạn boutique nhỏ và sang trọng, riêng biệt. Just 31 rooms. Và số lượng thì vô cùng giới hạn, chỉ bao gồm là 31 cái khu duy nhất, 31 phòng. On the beachfront of the beautiful Caribbean island. Và như quý vị thấy ở trên hình thì mỗi cái biệt thự bé này thì nằm ngay ở trước mặt bờ biển Caribe. And the system that the developer is using in this case is that
clients will invest $220,000 as a loan. They will put forward a loan to the company. Vâng, và cái cơ cấu đầu tư mà ORA đang vận hành cho dự án này là theo dạng share, theo dạng cổ phần, là mỗi nhà đầu tư thì mình sẽ mua một cổ phần ở trong cái dự án là giá trị là $220,000. So in this way, they are satisfying the investment criteria for the CBI unit in Grenada. Và cái suất đầu tư $220,000 trong một cổ phần thì đã hoàn toàn là thỏa mãn cái điều kiện của chính phủ Grenada để mà mình nhập tịch rồi. Also, the win-win is for the developer because the developer is getting an interest-free loan for a 5-year period. So they are building the hotel on interest-free and refunding you 100% of the money after 5 years. Vậy tại sao thì đầu tư vào cái dự án này lại an toàn và đáng tin? Tại vì là cái chủ thầu của dự án thì là coi cái khoản tiền đầu tư của quý nhà đầu tư như là một cái khoản vay để mà xây dựng, thì người ta sẽ có cái vốn free ban đầu, không cần phải trả lãi, và sau 5 năm sau khi mà mình đạt được quốc tịch rồi thì 100% cái tiền vốn share ban đầu sẽ được hoàn lại cho quý nhà đầu tư. So essentially what the Grenadian passport will cost you are all the government fees and the professional fees, because the $220,000 will be refunded after 5 years. Và theo cái lựa chọn đầu tư của QUcuộc này thì quý nhà đầu tư chỉ cần tốn cái chi phí chính phủ cũng như là phí hồ sơ thôi, còn cái khoản đầu tư bất động sản thì sau 5 năm thì mình sẽ được thu hồi hoàn toàn 100% vốn rồi. So some takeaways about today's presentation for me to wrap it up. Và chúng tôi cũng muốn tóm tắt lại những cái điểm mạnh nổi trội của cái dự án này. It's a fast and easy process to obtain Grenadian citizenship. It will take between 4 to 6 months. Thì đây là một cái lựa chọn rất là nhanh chóng để mà có thể có quốc tịch Grenada, chỉ từ 4 đến 6 tháng từ lúc nộp hồ sơ thôi. It opens the door for you for greater mobility worldwide by traveling visa-free to 144 countries, including Schengen and the United Kingdom. Và cái cuốn hộ chiếu Grenada này thì mở cánh cửa cho quý nhà đầu tư để mà mình có thể tự do đi lại 144 quốc gia, mà bao gồm cả Trung Quốc và Nga, và cũng như là offer mình một cái đường tắt để mình đến Mỹ. It provides investors a perfect exit strategy because after 5 years, $220,000 are refunded. Và cái dự án này cũng đem ra một cái chiến lược thoái vốn hoàn hảo có 1 không 2 ở thị trường Grenada, là sau 5 năm thì 100% vốn đầu tư của mình sẽ được mua lại. But I'd like to conclude on one very important point or one very important observation. Và cái điểm mà quan trọng nhất mà quý nhà đầu tư cần nhớ ngày hôm nay đó là talking to business person, we all like having many options in front of us. Với cái đầu óc là một cái doanh nhân như là quý nhà đầu tư cũng như là tôi, thì tôi hiểu là doanh nhân mình lúc nào cũng thích là có nhiều cái sự lựa chọn trước mắt mình. A second passport does not only open a door in front of you, but also leaves the door you just walked out from open. Thì cái quốc tịch thứ hai này nó không những là nó mở cho mình rất là nhiều cánh cửa cơ hội mới ở tương lai, mà nó còn vẫn bảo tồn cái cánh cửa phía sau của mình để mình có thể bước một bước lùi về thì cánh cửa kia nó vẫn còn mở. Because you do not need to renounce your Vietnamese citizenship because Grenada allows multiple citizenships. Thì mình cũng không cần phải từ bỏ cái quốc tịch Việt Nam của mình, mà mình có thể sở hữu cả quốc tịch Grenada cũng như là quốc tịch Việt Nam cùng lúc. But the door in front of you offers you a borderless world, offers you, most important of all, wealth protection. Và cái hộ chiếu Grenada này nó chỉ mang thêm giá trị cho cuộc sống của quý nhà đầu tư thôi, đó là nó mở ra cánh cửa mới để cho mình có thể đạt được đến một cái thế giới mà không còn biên giới nữa, mình có thể tự do đi khắp nơi. Dạ vâng, và thời hạn dành cho chương trình thì cũng đã kết thúc rồi. Nếu như mà anh chị mình vẫn còn tiếp tục các câu hỏi liên quan tới chương trình thì anh chị cứ vui lòng liên hệ ngay với các bạn chuyên viên tư vấn của Portico Bridge để được tư vấn chi tiết hơn nhé. Và một lần nữa
thì em xin được phép thay mặt công ty cảm ơn tất cả anh chị mình đã dành thời gian để tham dự cái buổi webinar ngày hôm nay. Một lần nữa là chúc anh chị giữ gìn sức khỏe để chúng ta có thể quay trở lại với cuộc sống mới bình thường ạ. Xin chào và hẹn gặp lại. Thank you, Mr. Chair. Thank you, everybody. Bye Cảm ơn quý bye. nhà đầu tư ạ.